Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tụi mình sẽ làm Thailand. Ok, hôm nay tại vì Vân Anh rất là bận, tại vì mình không thể quay nhà Vân Anh được nha. Ok, tại sao các bạn biết sao mấy bữa nay không thể quay video? Tại vì Trâm phải đi học Sài Gòn đỡ khám bệnh. Ok nha, tụi mình sẽ làm slam nha, thách làm slam cho kết quả cho các bạn bình chọn. Ok, tụi mình cả hai được khuấy hai cái muỗng và hai cái keo đây và rất là nhiều màu. Đây các bạn thấy đã không, màu gì cũng có nè, các bạn thấy đã màu gì cũng có. Ok, tụi mình sẽ tạo. Ok, tụi mình có Ariel nữa, tụi mình sẽ không dùng những dụng mà tụi mình sẽ dùng Ariel. Mình sẽ làm cho các bạn mình chọn nha. Ok, bắt đầu. Có cần cắn cái lá ra còn được. Tại sao? Đổ nồi chai, mình sẽ đổ nồi chai nha các bạn. Ủa mà cái nắp cái gỡ ở đâu rồi? Đợi đó. Tụi mình sẽ đổ nồi chai. Thôi. Rồi, Cho chút xíu. ok. Mình sẽ chấm màu. Không biết các bạn rất là nhiều màu, giờ mình không biết mình chọn màu nào đây. Mình sẽ chọn màu hồng nha các bạn. Mình sẽ chọn màu xanh. Màu hồng, mình thấy đỏ. Màu xanh đây. Mình sẽ cho một giọt. Mình lỡ rồi. Ok, mình sẽ cho một giọt nha. Và mình cho 2 giọt đi các bạn. Ok. Mình lỡ nhưng mình không cho nữa. Ok, tụi mình sẽ thấy thôi. Wow, màu xanh thật là tuyệt vời. Đây có câu mà sẽ cho Ariel. Nếu mà các bạn cho Ariel Màu hồng cũng rất tuyệt vời. quá nhiều thì nó sẽ không đồng cốt nào. Mình sẽ múc một muỗng thôi. Rồi cho vào đây. Ok, mình sẽ bảo ở đây cho không nó sẽ đổ mất. Có phải nhân này có một xíu là thành Khuấy lên thôi. Cái đây tụi mình đây, các khuấy cho các bạn không được làm như vậy đâu. Mình sẽ khuấy miết luôn chứ không được là dở lên dở xuống rồi. thằng này. Mình sẽ cho thêm một chút Ariel vào. Mình cũng dành như vậy. Ok, mình sẽ chút tay xuống. Của mình không có dính tay nhưng mà bị dính rồi. Mình sẽ cho vào. Bạn có bị sao không? Yay, các bạn rất là đẹp luôn. Bạn nhìn đây rất đẹp này. Ok, của mình đã xong rồi. Giờ mình sẽ bóp lên nha các bạn. Ok, mình cũng sẽ lấy ra và bóp. Ok, mình sẽ lấy ra đây. Các bạn cứ bóp Mình đi, rất chín các bạn. nó sẽ không dính tay đâu. Các bạn cứ bóp đi. Nếu mà bạn nào còn nếu mà các bạn thích slam của mình thì hãy bấm bình chọn cho mình nha. Slam của mình đây rất là đẹp. Ok, mình sẽ bỏ thêm chút giặt vào nữa vì slang của mình rất là chín. Nó rất là dẻo luôn. Bạn có thể cho nước giặt cứu được không? Slang của mình quá dính luôn. Mình sẽ bí mật cho bạn. Nếu slam của bạn này quá dính thì các bạn hãy sao tùy slam của nó không dính. Đây, nếu mà slam quá dính thì chúng ta sẽ bóp vậy. Ok, nhưng mà phải đi rửa tay nha các bạn. Ok, các bạn thích slam của Trâm thì hãy bấm like nha. Video của mình đến đây là hết rồi. Trâm phải đi rửa tay nên không thể bye bye được. Các bạn hãy cho tụi mình thành phạt rất nhất định nha.